khu vực miền Nam và miền Đông Ukraine tiếp tục chứng kiến những cảnh tượng thảm khốc giữa lúc lực lượng Kiev đang tiến hành phản công. Trong khi đó, Nga nói Ukraine đã mất vài nghìn quân kể từ khi phát động phản công. Trước tình hình phức tạp, Tổng thống Alexander Lukashenko, người vừa nhận vũ khí hạt nhân từ Nga, tuyên bố Belarus sẵn sàng tham chiến ở Ukraine nếu bị tấn công trước. Các tin tức đáng chú ý khác, Tổng thống Nga Vladimir Putin nói sẽ tiếp tục hỗ trợ Cuba tồn tại dưới lệnh trừng phạt. Tướng Mỹ nói không nên đánh giá thấp cuộc tập trận không quân lịch sử của NATO. Đức thông qua ngân sách mua hệ thống phòng không của Israel. Đụng độ sắc tộc tiếp diễn ở Đông Bắc Ấn Độ, 9 người thiệt mạng. Phát hiện xác ướp 3.000 năm tuổi gần thủ đô của Peru. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Quý vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay ngày 15 tháng 6. Thưa quý vị, Bộ Quốc phòng Nga vào hôm 14 tháng 6 tuyên bố rằng Ukraine đã mất vài nghìn quân khi phát động cuộc phản công kể từ đầu tháng này. Trong tuyên bố mới đây, Bộ Quốc phòng Nga nói rằng các đơn vị của lực lượng Kiev đã thiệt mạng hoặc bị thương khoảng 7.500 người. Nga cho biết con số này chỉ mới tính các quân nhân ở tiền tuyến, chứ chưa kể những binh lính bị tên lửa Nga tấn công trong các cuộc không kích vào sâu lãnh thổ Ukraine. Thiệt hại được tính trong khoảng thời gian từ ngày 4 tháng 6, khi Bộ Quốc phòng Nga báo cáo rằng Nga đã đẩy lùi một cuộc tấn công quy mô lớn của Ukraine dọc theo 5 khu vực của chiến tuyến ở Donbass. Theo Moscow, kể từ đó quân đội Kiev đã nhiều lần cố gắng tấn công các vị trí của Nga nhưng không giành được bất kỳ nơi nào. Bộ Quốc phòng Nga cũng cho biết thêm rằng trong 24 giờ qua, quân đội Nga đã đẩy lùi 2 cuộc tấn công của Ukraine gần khu định cư Makarovka ở khu vực phía nam của mặt trận. Theo Bộ Quốc phòng, cuộc tấn công có sự tham gia của 2 đại đội bộ binh cơ giới Ukraine, 4 xe tăng và 11 xe bọc thép. Nga cho biết Ukraine đã thực hiện một số cuộc tấn công khác vào khu định cư lân cận Brichistovka và thất bại. Quân đội Kiev mất 5 xe tăng và 5 xe bọc thép. Theo các quan chức quốc phòng Nga, tổng thiệt hại của Ukraine ở khu vực phía nam Donetsk và Zaporizhia trong 24 giờ qua lên tới hơn 800 quân nhân, 20 xe tăng, 15 xe bọc thép, 4 xe bọc thép chở quân và các thiết bị quân sự khác. Ngoài ra, lực lượng Nga đã tiến hành các cuộc tấn công quy mô lớn với độ chính xác cao, tầm xa vào các khu vực tập kết lực lượng dự bị Ukraine và lính đánh thuê nước ngoài, cũng như vào các kho quân sự chứa thiết bị do nước ngoài cung cấp. Trước đó, phát biểu với các phóng viên chiến trường tại Điện Kremlin hôm 13 tháng 6, Tổng thống Nga Vladimir Putin cho biết quân đội Ukraine đang chịu thương vong nặng nề. Ông tuyên bố thiệt hại của Ukraine lớn hơn gấp 10 lần của Nga. Nhà lãnh đạo Nga cũng cho biết Ukraine đã mất tới 30% số thiết bị quân sự mà phương Tây gửi tới. Tổng thống Belarus, ông Alexander Lukashenko hôm 14 tháng 6 đã nói rằng Tổng thống Nga Vladimir Putin sẽ bấm nút triển khai vũ khí hạt nhân nếu Nga bị dồn vào chân tường. Trong một cuộc phỏng vấn mới đây, ông Lukashenko nói, chúng tôi không hề muốn điều này xảy ra và ai cũng sợ vũ khí hạt nhân. Chúng ta đều muốn sống, nhưng liệu Nga có nhấn nút hạt nhân hay không? Họ sẽ làm thế nào nếu đối mặt với nguy hiểm? Nghĩa là nếu lãnh thổ Nga bị xâm chiếm hay sự tồn tại của nước Nga bị đe dọa. Nếu dồn Tổng thống Putin vào chân tường, thì việc ông ấy lựa chọn hạt nhân là điều có thể xảy ra. Trước đó, vào hôm 13 tháng 6, ông Lukashenko cho biết Belarus đã bắt đầu nhận vũ khí hạt nhân chiến thuật của Nga. Ông tiết lộ có một số vũ khí còn mạnh gấp 3 lần so với bom nguyên tử mà Mỹ thả xuống Hiroshima và Nagasaki năm 1945. Lần đầu tiên kể từ khi Liên Xô sụp đổ, Nga chính thức triển khai các đầu đạn hạt nhân này bên ngoài lãnh thổ. Bước đi này đang được theo dõi chặt chẽ bởi Mỹ và các đồng minh cũng như Trung Quốc. Cùng lúc đó, trên kênh truyền hình Russia 1, hôm 14 tháng 6, Tổng thống Belarus, ông Alexander Lukashenko đã tuyên bố rằng Belarus sẵn sàng tham gia cuộc xung đột ở Ukraine nếu nước này trở thành mục tiêu bị tấn công từ phương Tây. Ông lưu ý rằng Belarus có đủ sức mạnh để đáp trả bất kỳ sự can thiệp nào. Cụ thể, ông Lukashenko nói, Belarus hiện nay yên bình và đã trải qua đủ các cuộc chiến tranh trong suốt lịch sử của đất nước. Tuy nhiên, ông cũng cảnh báo rằng Minsk sẽ không ngần ngại đáp trả và tham gia mạnh mẽ vào cuộc xung đột nếu có hành vi gây hấn chống lại Belarus. Ông nói, Belarus có đủ sức mạnh để đáp trả, đồng thời cho biết thêm rằng ông sẽ không để 10 triệu người Belarus và 3 triệu người Nga đang sống ở đất nước này bị ảnh hưởng. Ông Lukashenko cũng nói thêm rằng Belarus có thể sẽ bị tấn công từ Ba Lan, Ukraine
hoặc bất kỳ quốc gia nào thuộc vùng Baltic. Minsk trước đó đã cáo buộc các thành viên NATO có biên giới chung với Belarus dự trữ một lượng quân trong khu vực, cho thấy họ đang chuẩn bị để tiến hành tấn công. Ông khẳng định rằng các cuộc tấn công của Ukraine nhằm vào sân bay Machulechi của Belarus và tỉnh Belgorod của Nga là những hành động khiêu khích cần được xử lý. Ông nói, đây rõ ràng là hành động khiêu khích và chúng tôi vẫn chưa làm đủ để ngăn chặn việc này, nhưng hiện nay chúng tôi đã bắt đầu đi sâu vào vấn đề và tiến hành giải quyết nó. Nhà lãnh đạo Belarus cũng chỉ ra rằng Tổng thống Nga Vladimir Putin chưa bao giờ kêu gọi ông tham gia vào chiến dịch quân sự ở Ukraine. Hôm 14 tháng 6, Ngoại trưởng Hungary Peter Szijjarto nói với hãng thông tấn Thổ Nhĩ Kỳ Anadolu triển vọng ngắn hạn đối với việc chấm dứt xung đột ở Ukraine là không khả quan. Theo nhà ngoại giao, nguyên nhân xuất phát một phần từ Mỹ. Trong cuộc phỏng vấn tại New York, ông Szijjarto nói, thật không may, tình hình ở Ukraine đang phát triển theo hướng hoàn toàn khác. Những vấn đề như cung cấp vũ khí, đề cập ngày càng cởi mở về hạt nhân, những hoạt động quân sự chống đối nhau từ hai phía trên chiến trường, binh lính Ukraine được huấn luyện ở các nước châu Âu và sự can dự sâu rộng của Mỹ. Tất cả chắc chắn không hướng tới hòa bình. Ngoại trưởng Hungary cũng chỉ ra rằng Ukraine có thể đối đầu với Nga là nhờ vũ khí do Mỹ cung cấp và một thỏa thuận hòa bình lâu dài ở Ukraine sẽ phụ thuộc vào đồng thuận giữa Moscow và Washington. Kể từ đầu xung đột, Hungary đã nhiều lần kêu gọi ngừng bắn ở Ukraine cũng như thúc giục một giải pháp hòa bình cho xung đột. Chính quyền của Thủ tướng Viktor Orbán cũng từ chối viện trợ quân sự và huấn luyện binh sĩ cho Ukraine như các đồng minh trong EU và NATO. Họ đồng thời không cho phép trung chuyển vũ khí đến Ukraine qua lãnh thổ của mình. Trong cuộc gặp với Thủ tướng Cuba Manuel Marrero Cruz tại Điện Kremlin hôm 14 tháng 6, Tổng thống Nga Vladimir Putin cho biết Nga sẽ tiếp tục giúp Cuba đối phó với các lệnh trừng phạt của Mỹ. Ông Putin cho biết quan hệ Nga-Cuba đã đứng trước thử thách của thời gian và nói rằng Nga có thể giúp Cuba vượt qua những khó khăn mà bên ngoài mang lại. Chúng tôi đều biết rằng Cuba đã phải chịu những lệnh trừng phạt bất hợp pháp trong nhiều thập kỷ qua. Tuy nhiên, người dân Cuba đang dần chấp nhận nó. Về phía chúng tôi sẽ tiếp tục làm mọi thứ để sự hợp tác kinh tế của hai nước có thể giúp ích cho Cuba vượt qua những khó khăn đến từ bên ngoài. Thủ tướng Cuba cho biết các lệnh trừng phạt của phương Tây đối với Nga liên quan đến chiến dịch quân sự của nước này ở Ukraine và nỗ lực cô lập Nga khỏi cộng đồng quốc tế đã không có tác dụng. Nga hiện đang tìm cách củng cố quan hệ với các nước Mỹ Latin, châu Phi và các nước ngoài phương Tây khác vào thời điểm phương Tây đang cố gắng cô lập để trừng phạt Moscow vì đã gửi hàng chục nghìn quân vào Ukraine. Vào hôm 16 tháng 6, ông Putin dự kiến sẽ phát biểu tại Diễn đàn Kinh tế Thường niên ở Saint Petersburg với sự tham gia của nhiều quốc gia ngoài phương Tây. Lực lượng không quân Mỹ tại Đức hôm 14 tháng 6 khẳng định không nên đánh giá thấp cuộc tập trận không quân lớn nhất trong lịch sử của NATO. Cuộc tập trận này có sự tham gia của 25 quốc gia và 250 máy bay. Phát biểu tại căn cứ không quân Spangdahlem của Mỹ, các quan chức quân đội Mỹ đã ca ngợi vai trò hỗ trợ của Đức trong cuộc tập trận Air Defender 2023, gọi đây là một công việc phi thường. Không thể đánh giá thấp phạm vi và quy mô của cuộc tập trận này. Theo ý kiến của tôi, những khó khăn về hậu cần trong việc cố gắng kết nối hàng trăm máy bay của 18 quốc gia khác nhau trên nhiều căn cứ là điều rất khó khăn và theo ý kiến của tôi, mọi thứ đang diễn ra theo cách rất chuyên nghiệp. Chúng tôi còn 2 ngày nữa mới bắt đầu cuộc tập trận, nhưng cho đến nay mọi việc đang rất suôn sẻ. Hôm 14 tháng 6, các máy bay chiến đấu F-16 của không quân Mỹ đóng tại Spangdahlem và các cuộc tập trận khác, các máy bay phản lực F-35 thuộc lực lượng vệ binh quốc gia không quân Vermont đã thu hút sự chú ý. Trước đó, vào ngày 12 tháng 6, NATO đã bắt đầu cuộc tập trận không quân tại Đức với khoảng 2.000 chuyến bay sẽ được triển khai trên biển Bắc và biển Baltic. Lực lượng không quân Đức cho biết cuộc tập trận sẽ có sự tham gia của 25 quốc gia, 250 máy bay và gần 10.000 quân nhân trong những ngày tới. Tham mưu trưởng lực lượng không quân Đức, ông Ingo Gerhardt cho biết cuộc tập trận Air Defender 2023 là để thể hiện khả năng phòng thủ của liên minh, nhưng không nhằm vào bất kỳ quốc gia cụ thể nào. Mặc dù NATO đang đẩy mạnh việc hỗ trợ cho Ukraine trong cuộc xung đột đang diễn ra với nước láng giềng Nga. Trong cuộc gặp với Tổng thống Palestine, ông Mahmoud Abbas tại Bắc Kinh hôm 14 tháng 6, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình cho biết Trung Quốc sẵn sàng đóng vai trò tích cực để giúp Palestine hòa giải và thúc đẩy các cuộc đàm phán hòa bình với Israel.
Chủ tịch Trung Quốc nói giải pháp cơ bản cho vấn đề Palestine nằm ở việc thành lập một nhà nước Palestine độc lập dựa trên đường biên giới năm 1967 và Đông Jerusalem là thủ đô. Palestine muốn làm chủ khu vực bờ Tây, Gaza và Đông Jerusalem. Đây là những vùng lãnh thổ mà Israel đã chiếm đóng trong cuộc chiến tranh Trung Đông năm 1967. Israel đã rút binh lính và người định cư khỏi Gaza vào năm 2005, nhưng vẫn tiếp tục mở rộng các khu định cư ở bờ Tây và gọi Jerusalem là thủ đô vĩnh cửu không thể chia cắt của mình. Các cuộc đàm phán hòa bình do Mỹ làm trung gian đã sụp đổ vào năm 2014. Tại Đại lễ đường Nhân dân ở Bắc Kinh, nhà lãnh đạo Trung Quốc nói, chúng tôi luôn kiên quyết ủng hộ người dân Palestine trong việc khôi phục các quyền quốc gia hợp pháp của mình. Trung Quốc có mối quan hệ tốt đẹp với Palestine kể từ chuyến thăm lần trước của ông Abbas vào năm 2017. Trung Quốc đã nhấn mạnh vai trò hòa giải trung gian của mình, gần đây nhất là thỏa thuận khôi phục quan hệ ngoại giao giữa Iran và Ả Rập Xê Út. Các phái viên Trung Quốc thỉnh thoảng đến thăm Israel và cả vùng lãnh thổ Palestine, nhưng Trung Quốc có truyền thống không tham gia sâu vào các cuộc xung đột hay ngoại giao ở Trung Đông. Các nhà lập pháp Đức hôm 14 tháng 6 đã phê duyệt khoản thanh toán tạm ứng cho việc mua hệ thống phòng không Araba của Israel. Đây là hệ thống đánh chặn tên lửa tối tân, trị giá gần 4,3 tỷ đô la. Theo hãng tin Pháp AFP, Ủy ban Ngân sách tại Hạ viện Đức đã bật đèn xanh cho khoản thanh toán ban đầu trị giá 560 triệu euro. Hệ thống phòng không tầm xa Araba được thiết kế để bắn hạ các tên lửa từ trên không. Hệ thống này đủ mạnh để cung cấp lớp bảo vệ cho các quốc gia thuộc Liên minh châu Âu. Nguồn tin cho biết, Ủy ban Ngân sách cũng đã phê duyệt khoảng 950 triệu euro cho việc mua 6 hệ thống phòng không Aristi SLM do Đức sản xuất. Theo tài liệu của Bộ Tài chính mà AFP có được, hệ thống Aros 3 dự kiến có tổng chi phí lên tới 4,3 tỷ đô la. Số tiền này sẽ đến từ nguồn quỹ trị giá 100 tỷ euro dùng để tăng cường khả năng phòng thủ quốc gia sau cuộc tấn công của Nga vào Ukraine. Một hợp đồng dự kiến sẽ được ký kết vào cuối năm 2023. Theo đó, hệ thống Aros 3 sẽ được giao vào quý tư của năm 2025. Theo nhà sản xuất IAI của Israel, hệ thống Aros 3 có thể đánh chặn tên lửa đạn đạo bắn từ khoảng cách lên tới 2.400 km. Hệ thống này lần đầu tiên được triển khai tại một căn cứ không quân của Israel vào năm 2017 nhằm chống lại các cuộc tấn công từ Iran và Syria. Chính phủ Đức đã khẩn trương tăng cường khả năng phòng không của NATO ở châu Âu sau khi chứng kiến Nga liên tục tấn công tên lửa vào Ukraine. Reuters đưa tin, vua Bỉ Philip hôm 14 tháng 6 đã xuất hiện tại trung tâm huấn luyện đặc biệt ở thành phố Amman của Jordan cùng với quốc vương quốc gia Trung Đông này, Abdullah, để thị sát cuộc tập trận chung giữa hai nước. Có tên gọi Aero APEC 23, cuộc tập trận có sự tham gia của đơn vị đặc nhiệm thứ 101 của Jordan, hay còn được biết đến lực lượng chuyên biệt của vua Abdullah II và lực lượng đặc biệt Bỉ. Video do Văn phòng Chính phủ ở Amman đăng tải trên trang web chính thức cho thấy vua Philip và quốc vương Jordan cùng nhau trao đổi khi theo dõi các bài diễn tập phối hợp của lực lượng hai nước. Chuyến thị sát này của vua Philip là một phần trong chuyến thăm 2 ngày của người đứng đầu Hoàng gia Bỉ tới Jordan. Bộ Quốc phòng Thổ Nhĩ Kỳ cho biết hôm thứ Tư ngày 14 tháng 6, quân đội nước này đã vô hiệu hóa 53 chiến binh người quốc ở miền Bắc Syria bằng pháo mặt đất và máy bay không người lái. Cuộc tập kích này nhằm trả đũa cuộc tấn công vào một đồn cảnh sát Thổ Nhĩ Kỳ tại khu vực biên giới vào cuối tuần qua. Bộ Quốc phòng Thổ Nhĩ Kỳ thường sử dụng thuật ngữ vô hiệu hóa để mô tả những người thiệt mạng và bị thương. Các cuộc tấn công mới nhất nhắm vào nơi ẩn náu của các chiến binh ở khu vực Manbij và Tal Rifat của Syria. Thổ Nhĩ Kỳ trước đây đã tiến hành các cuộc tấn công quân sự vào Syria nhằm tiêu diệt lực lượng dân quân người quốc YPG. Nhóm này là một cánh quân của Đảng Công nhân Người quốc PKK đã bị Thổ Nhĩ Kỳ, Mỹ và Liên minh châu Âu chỉ định là nhóm khủng bố. Mỹ đã liên minh với lực lượng Dân chủ Syria SDF dẫn đầu bởi YPG trong cuộc chiến chống lại nhóm IS ở Syria. Động thái này đã gây ra rạn nứt sâu sắc với Thổ Nhĩ Kỳ. PKK đã phát động một cuộc nổi dậy chống lại nhà nước Thổ Nhĩ Kỳ vào năm 1984. Cuộc bạo loạn này chủ yếu tập trung ở phía đông nam Thổ Nhĩ Kỳ, nơi có đông người quốc sinh sống. Hơn 40.000 người đã thiệt mạng trong cuộc xung đột này. Ở bang Manipur, Đông Bắc Ấn Độ, ít nhất 9 người đã thiệt mạng trong các vụ đụng độ mới nhất giữa thành viên của những nhóm sắc tộc đối địch. Thông tin được Reuters trích dẫn thông báo của cảnh sát địa phương.
Bạo lực giữa nhóm người Kuki chủ yếu sống ở khu vực đồi núi và cộng đồng Meitei thống trị vùng trũng thấp đã nổ ra từ đầu tháng 5. Nguyên nhân liên quan đến chính sách hỗ trợ kinh tế và giáo dục của chính phủ đối với người dân miền núi. Theo một quan chức cấp cao thuộc thành phố Imphal, thủ phủ của bang Manipur, cuộc đấu súng mới nhất của hai nhóm sắc tộc diễn ra vào hôm 13 tháng 6, kéo dài hàng giờ đồng hồ. Giới chức y tế trong khu vực cho biết hầu hết những người được đưa đến bệnh viện đều bị thương do đạn bắn, với hơn 10 trường hợp nguy kịch. Lực lượng an ninh liên bang đã mở chiến dịch truy quét và tìm kiếm những vũ khí được sử dụng bất hợp pháp. Trong khi đó, hai cộng đồng người Meitei và Kuki đã từ chối tham gia nỗ lực hòa giải do chính phủ làm trung gian. Bà Fatma Samara, nữ tổng thư ký đầu tiên của Liên đoàn bóng đá thế giới FIFA, sẽ từ chức vào cuối năm nay sau 7 năm đảm nhận chức vụ. Đây là thông tin được Cơ quan Quản lý bóng đá thế giới đưa ra mới đây. Bà Samara, quốc tịch Senegal, một quan chức lâu năm của Liên Hợp Quốc, đã trở thành người phụ nữ và cũng là người châu Phi đầu tiên được bổ nhiệm làm tổng thư ký FIFA. Bà thay thế người tiền nhiệm Jerome Vanquet bị sa thải với cáo buộc tham nhũng xung quanh việc bán vé tại World Cup 2014. Vào thời điểm đó, Chủ tịch FIFA Gianni Infantino ca ngợi sự xuất hiện của bà Samara trong vai trò tổng thư ký FIFA là cần thiết trong bối cảnh tổ chức này đang nỗ lực khôi phục danh tiếng sau các vụ bê bối tham nhũng. Tuyên bố hôm 14 tháng 6 của bà Samara về việc từ chức có đoạn: FIFA hiện tại đã trở thành một tổ chức được quản lý tốt hơn, cởi mở hơn và trên hết là đáng tin cậy và minh bạch hơn. Tôi rời FIFA với tinh thần tự hào và thỏa mãn khi hoàn thành điều đó. Hiện tại tôi đang tập trung cao độ cho việc chuẩn bị và tổ chức giải World Cup nữ sắp tới ở Úc và New Zealand. Trong khi đó, Chủ tịch FIFA Infantino bình luận: "Chúng tôi luôn tôn trọng quyết định của Fatma Samara. Tôi muốn cảm ơn Fatma Samara vì những công hiến của bà ấy đối với bóng đá." Hiện người sẽ thay thế bà Samara chưa được tiết lộ. Thành phố nghỉ dưỡng Sochi bên bờ Biển Đen của Nga đang đối mặt với tình trạng khẩn cấp sau khi con sông Masteta trong khu vực tràn bờ do mưa lớn hôm 14 tháng 6, khiến các con đường ngập trong dòng nước lũ đục ngầu. Hình ảnh tại hiện trường cho thấy lũ lụt cuốn trôi nhiều phương tiện và làm ngập tầng trệt của các tòa nhà, đường phố và sân bãi biến thành những vùng nước bẩn đầy rác thải. Theo Bộ Khẩn cấp, gần 200 hộ gia đình ở 10 khu định cư bị ảnh hưởng bởi lũ lụt, trong khi 2 cây cầu vượt đường cao tốc bị sập. Chưa có báo cáo về bất kỳ trường hợp thương vong nào. Một số hãng tin cho biết chính quyền địa phương đang xem xét thực hiện lệnh sơ tán nếu có lở đất. Loa phát thanh đã được bật khắp thành phố để cảnh báo người dân các tình huống xấu có thể xảy ra. Các bãi biển của thành phố nghỉ dưỡng Sochi hiện đã bị đóng cửa, mọi hoạt động bơi lội cũng bị cấm cho đến khi tình hình được cải thiện. Reuters dẫn thông báo của các nhà khảo cổ học Peru hôm 14 tháng 6 cho biết một xác ướp khoảng 3.000 năm tuổi vừa được khai quật gần thủ đô Lima của nước này. Các sinh viên Đại học San Marcos và các nhà nghiên cứu ban đầu phát hiện phần tóc và hộp sọ trong khai quật tại địa điểm khảo cổ Huaca, La Florida ở trung tâm thung lũng Rimac, trước khi tìm thấy phần còn lại của xác ướp. Theo nhà khảo cổ học Miguel Acula, thành viên nhóm nghiên cứu, xác ướp thuộc về văn hóa Manchay từng phát triển ở các thung lũng mà ngày nay thuộc thủ đô Lima, cách đây từ 1.500 đến 1.000 năm trước công nguyên, trước thời kỳ Tây Ban Nha chiếm Trung và Nam Mỹ. Thi thể này liên quan đến việc xây dựng các ngôi đền hình chữ U hướng về phía mặt trời mọc. Trong quá trình khai quật, các nhà khảo cổ học đồng thời phát hiện nhiều cổ vật khác nhau được chôn cùng thi thể như ngô, lá coca và một số hạt. Họ cho rằng đây là một phần của nghi thức hiến tế. Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin Thế giới hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.